signal. Most pressure sensors work. Ở đây là cái phần này là nó có cái phần mà nó biến đổi từ áp suất thành điện áp hoặc là dòng điện, và dựa trên cái độ lớn của điện áp hay dòng điện đó người ta suy ra được cái áp suất là bao nhiêu. Thì chúng ta sẽ xem thêm cái nguyên lý ở đây. Off of the piezoelectric effect. This is when a material creates an electric charge in response to stress. This is a 5-volt signal. Most pressure sensors work off of the piezoelectric effect. Piezoelectric effect tức là cái dạng mà gọi là một cái thiết bị mà tin theo áp điện đó. Khi mà cái lực tác động lên, có cái lực tác động lên thì nó sẽ gây ra điện áp, nó gây ra một cái điện áp. Thì dựa trên cái áp suất tác động lên nó sẽ có cái điện áp thay đổi, và dựa trên đó thì người ta sẽ suy ra được cái lực, và từ đó ta suy ra được áp suất. This is when a material creates an electric charge in response to stress. The stress is usually pressure, but can be twisting, bending, or vibrations. The pressure sensor detects the pressure and can determine the amount of pressure by measuring the electric charge. Pressure sensors need to be calibrated, so it knows what voltage or milliamp signal corresponds to what pressure. This is a basic zero and span calibration, or minimum and maximum, which is a common job for calibration. Có nghĩa là phải căn chỉnh trước khi sử dụng các bạn, tức là phải hiệu chỉnh, thiết lập cái thông số cho nó phù hợp và mới hoạt động, gọi là calibration. Chúng ta hay cái từ mà người ta hay Việt Nam hay dùng cái từ gọi là calip, là lấy chuẩn. For maintenance personnel. In the real parts video, what is sensor calibration and why is it important? We describe the sensor calibration in detail. What are some of the common types of pressure that you can measure with a pressure sensor? There are 3 common types that we use in the industry. First being gauge pressure. This is measured in reference to atmospheric pressure, which is typically 14.7 psi. You will show a positive pressure when it is above atmospheric pressure, and a negative when it is below atmospheric pressure. The next type is absolute pressure. Atmospheric là áp suất khí quyển đó các bạn, thì cái gây pressure đó là nó dựa trên cái sự chênh lệch của cái áp suất đối với cái áp suất khí quyển, thì nó sẽ biết được là cái áp suất của mình là bao nhiêu. Simply put, this is the pressure as measured against absolute vacuum. A full vacuum will have an absolute pressure of 0 psia and increase from there. Cái chữ absolute pressure là bởi vì absolute đây là nó liên quan đến áp suất, nó so sánh sự chênh lệch giữa áp suất với áp suất trên không, vacuum là trên không. If you need to read a pressure that is lower than atmospheric pressure, this is the type of sensor you would use. The last type that is commonly monitored in the industry is differential pressure. This is exactly what it sounds like, the difference between 2 pressures, a pressure being measured and a differential pressure thì hồi nãy các bạn cũng thầy cũng giải thích từ này đó là cái sự chênh lệch hay là vi sai áp suất giữa đo cái sự chênh lệch giữa hai cái áp suất khác nhau thì mình suy ra được. Difference pressure. In industry, pressure sensor. Tức là mình có một cái áp suất chuẩn, xong đó là mình đo cái sự chênh lệch giữa hai cái đó thì mình sẽ suy ra được cái áp suất mà mình cần đo. Are used for a wide variety of processes. Some common uses are to measure the pressure of steam. Steam is commonly used to heat many processes in manufacturing facilities. This pressure sensor on the steam system can serve multiple purposes though. Cái này là liên quan đến First and most obvious. Mấy cái hệ thống mà hơi nước đó các bạn, thì bạn thấy là đo áp suất rất là quan trọng. Nếu con áp suất lớn quá thì nó sẽ nổ. Cái chuyện đo mà cái áp suất trong những cái nồi hơi nó rất là quan trọng. Ý đây là nói về cái đo cái hơi đó. This is to observe and monitor the pressure. Another purpose is to control when and where steam can flow and regulate its pressure. Steam can build up a pressure in a vessel and become dangerous. We can use the pressure sensor as an input device to open and close a control valve to keep the pressure and steam flow regulated. This only requires simple programming in the PLC to achieve this. Pressure sensors are also installed next to filters in many industrial processes.
If the filter begins to clog, the flow will decrease. As the flow of the liquid decreases, pressure can increase or decrease depending on which side of the filter is monitored. If you monitor the pressure, it will give you a simple indication that the filter is clogged and needs to be cleaned or replaced. A common use that isn't as obvious is the use of a pressure sensor as a level sensor. In an open tank, you can use the hydrostatic pressure that is measured at the sensor. With a little math, using the size of the tank and specific gravity of the liquid, we can determine how much of that liquid is in the tank. If the tank is closed, it isn't as simple of an installation. It is still a viable option though. This will require at least 2 sensors to measure differential pressure. The high pressure sensor would be located at the bottom of the tank, measuring the liquid pressure, and the low pressure sensor near the top, measuring the air pressure inside. A calculation can then be performed to figure out how much liquid is in the tank. Let's take a look back at what we have learned. Pressure is an expression of force exerted on a surface per unit area. The standard units are the Pascal, bar, and PSI, or pounds per square inch. Pressure sensors convert the pressure into an electrical signal that can be transmitted and displayed. This is why many sensors are referred to as transmitters. These sensors commonly measure gauge pressure, absolute pressure, and differential pressure. Cái đoạn này Gauge pressure is measured against the nó chỉ review lại thôi, thì các bạn có thể về không cần phải xem nữa. Thì ở đây nó sẽ còn một số loại nữa, thì thầy biết cho các bạn mệt mỏi rồi thì thôi thầy chỉ khuyến khích các bạn là về nhớ xem thêm. Thì nó có cái cảm biến thứ nhất là vibration, thì ví dụ ở đây là có cái vibration thì thầy list cho các bạn, thì bạn có thể về search về xem thêm là vibration sensor, nó là cảm biến dao động vibration. Thì chúng ta có vibration sensor thì các bạn có thể xem thêm vào vibration sensor. Ngoài ra đây nó cũng có cái temperature sensor, là hôm trước thầy có dạy các bạn rồi đó, thì thầy dạy kỹ rồi nên thầy cũng không cho các bạn coi video nhiều, rồi các bạn có thể xem thêm những cái video liên quan đến cảm biến về nhiệt độ. Ở đây chúng ta có cảm biến nhiệt độ ở đây, thì các bạn có thể xem thêm để rõ hơn đó. Thì cái phần này thì là như thế đó. Thì quan trọng nhất là của chúng ta đó là các bạn nên nhớ là chúng ta có cảm biến nhiệt độ nè, cảm biến cảm ứng, cảm biến điện dung, cảm biến quang, cảm biến siêu âm, đó là cảm biến lực áp suất. Đó là những cái cảm biến mà chúng ta hay là encoder, đó là những cái cơ bản nhất trong cái lĩnh vực kỹ thuật của chúng ta là các bạn phải nắm. Thì thầy đã dạy qua cho các bạn rồi. Còn chúng ta có hàng tỷ các loại cảm biến rất là đa dạng, tùy theo cái ứng dụng thực tế sau này, và chúng ta sẽ sử dụng nó trên cái hiểu được cái bản chất của cái vấn đề để chúng ta có thể áp dụng và sử dụng các thiết bị ra được. Thì tuần sau thì chúng ta sẽ bảo vệ các bạn sẽ bảo vệ cái báo cáo của mình bắt đầu lúc 1 giờ đó. Thì thầy sẽ đề xuất cái tên theo thứ tự cho các bạn ngẫu nhiên, để cho các bạn có thể báo cáo. Các bạn luôn luôn sẵn sàng. Thầy sẽ trong quá trình báo cáo thầy sẽ nhắn trên Facebook là đến bạn nào 2 bạn chuẩn bị, cứ lần lượt từng 2 bạn chuẩn bị một thì các bạn biết thì các bạn chuẩn bị sắp đến mình rồi. Bây giờ thì các bạn có hỏi gì về cái báo cáo không? Hồi nãy có bạn nào có nhu cầu hỏi về báo cáo đó, thì bây giờ các bạn có nhu cầu hỏi gì không thì trao đổi với thầy. Dạ thầy ơi, Nói đi. báo cáo nộp qua đâu vậy thầy? Báo cáo thì báo cáo không có nộp qua đâu cả. Báo cáo thì cái hôm mà bạn báo cáo thì bạn sẽ gửi file cho thầy. Và mình gửi qua email hả thầy? Thầy gửi trên Zoom thôi, gửi trên Zoom cho thầy. Cái bạn tốt nhất là các bạn tạo một cái Google Drive và bạn để tài liệu với lại báo cáo của bạn trên đó, xong rồi đưa cái link Google Drive cho thầy để thầy tải về. Nhớ share cái link đó là được, hiểu không? Ở đây có đứa nào chưa biết xài Google Drive không? Để lưu file không? Vậy là phải có hai cái, một cái báo cáo phải gồm một cái bài PowerPoint thuyết trình hả thầy? Một cái bài báo cáo thuyết trình với một cái file của đó.
chỉ cần hai file đó thôi. Today in the và share cái workshop, thư we're mục going to đó work with cho thầy. stepper motors. Bằng cái We'll learn link how của stepper Ride của các motors bạn, xong rồi thầy sẽ cứ đến nạp bạn nào thì bạn đó sẽ tự động mà gửi cho thầy cái link của Ride, sau đó thì thầy sẽ tải cái file đó vào. Hiểu ý nói không? Vậy thôi, không có gì. Thầy ơi, Hả? Set. Bạn gửi cho thầy luôn đi. Bạn vô Ride bạn gửi được mà. Hay là bạn muốn gửi thầy trực tiếp trên luôn luôn hả? Không, em phải gửi cho thầy cái file để thầy lưu lại, chứ không có share mà phải lưu file, bởi vì thầy phải lưu cái file báo cáo đó để thầy gửi cho trường, chứ không phải là thứ nhất là phải lưu cái file báo cáo về và thầy chấm điểm đó, chứ không phải là bạn share cái hôm đó là bạn báo cáo xong thầy còn phải về đọc báo cáo của bạn là một, rồi phải kết hợp với cái vấn đáp của bạn, chứ không phải chỉ có cái buổi hôm đó là có điểm của bạn mà thầy phải về xem lại báo cáo của các bạn nữa, hiểu không? Và cái thứ ba là thầy còn phải lưu cái file đó để gửi cung cấp lại cho trường. Hiểu thầy nói không? Đó. Còn xem màn hình thì tùy, lúc đó thầy có yêu cầu cái gì thì bạn làm cái đó thôi. Còn file chắc chắn là các bạn phải gửi cho thầy, chứ không có share file, không có share màn hình là xong, mà phải gửi file. Rồi bạn nào hỏi gì hỏi đi, mấy có bạn nào muốn hỏi gì nữa không, hỏi đi, có băn khoăn gì nữa không? thầy ơi, cái phần mà thiết kế cảm biến với kết hợp động cơ thầy, là mình chỉ cần nói ra cái ví dụ đó thôi, hay là mình có trình bày cụ thể thầy? Mình phải code có chứ, mình có thể một là viết code, hai là vẽ cái sơ đồ mạch điện kết nối. Dạ, em cảm ơn thầy. 28 BYJ48 is the cheapest stepper motor you can buy right Nào băn khoăn gì nữa không? Các bạn chỉ